Nhìn vào bản đồ Thái Lan, chúng ta thấy có một dải đất cứ thon dần kéo dài xuống phía nam khoảng hơn 700 cây số rồi chạm vào Malaysia, kéo xa hơn một tí nữa thì đến Singapore. Nếu phần lớn Thái Lan giống như một thân người khá đồ sộ thì miền Nam chính là một cái đuôi dài ngoằng, hai bên đều là biển. Càng đi xuống cái đuôi ấy, Thái Lan càng ít giống phần còn lại của đất nước. Đấy là chúng ta gọi là cái đuôi cho dễ hình dung chứ không có một cái ý gọi là phân biệt gì ở đây. Còn người Thái Lan thì họ nói rằng lãnh thổ của họ giống đầu một con voi và cái phần đi xuống phía nam chính là cái phần vòi voi. Vậy vì sao Thái Lan lại có phần kéo dài như thế? Khu vực này chính là miền Nam Thái Lan. Và miền Nam Thái Lan thực chất nằm trên phần phía bắc của bán đảo Mã Lai. Vùng miền Nam có dạng bán đảo dài khoảng 700 km, chiều rộng thay đổi từ khoảng 50 đến 220 km và diện tích khoảng hơn 70.000 km vuông. Đoạn hẹp nhất của miền Nam Thái Lan nằm ở cái phần đuôi này thì nằm ở khu vực El Kra thuộc vùng chuyển tiếp giữa tỉnh Chumphon phía vịnh Thái Lan và Ranong phía biển Andaman. Đây là nơi bán đảo Mã Lai thắt lại nhỏ nhất với khoảng cách từ bờ đông sang bờ tây vào khoảng 44 cho đến 50 km tùy cách đo và vị trí cụ thể. Nói hình dung, nếu đứng ở khu vực này thì bạn có thể đi từ phía vịnh Thái Lan sang biển Andaman trong một quãng đường chỉ tương đương từ một số vị trí của Hà Nội đi sân bay Nội Bài. Chính vì quá hẹp nên từ hàng trăm năm trước, người ta đã nghĩ đến việc đào kênh Kra để nối hai vùng biển, giúp tàu thuyền không phải đi vòng xuống eo biển Malacca. Còn tại sao ở đây là đất của Thái Lan lại gọi là bán đảo Mã Lai? Bởi vì từ lâu nơi này đã là không gian sinh sống, giao thương và hình thành các vương quốc của người Mã Lai. Trước khi xuất hiện các đường biên quốc gia hiện đại, toàn bộ khu vực này từng có nhiều tiểu quốc và vương quốc của người Mã Lai. Cư dân sử dụng các ngôn ngữ thuộc nhóm Mã Lai và phần lớn về sau theo Hồi giáo. Vì vậy, các nhà địa lý phương Tây gọi giải đất này là bán đảo Mã Lai, tức là bán đảo của thế giới Mã Lai, chứ không phải là bán đảo của đất nước Malaysia. Nó giống như là gọi là vịnh Thái Lan thì trong vịnh đó có cả vùng biển của Campuchia, có cả vùng biển của Việt Nam. Rồi là cái đảo lớn nhất của vịnh Thái Lan chính là đảo Phú Quốc lại thuộc về Việt Nam. Còn về bán đảo Mã Lai, phần phía bắc của bán đảo như đã nói thuộc về Thái Lan, phần giữa và phần phía nam thuộc về Malaysia và tận cùng đi thêm một chút đó chính là Singapore. Nói cách khác, cái tên này là tên của địa lý, văn hóa chứ không phải là tên của đường biên giới hiện đại. Quay trở lại với miền nam của Thái Lan, phía tây nhìn ra biển Andaman. Biển Andaman là một phần của Ấn Độ Dương. Phía đông nhìn ra vịnh Thái Lan rồi thông ra Biển Đông, đây là một phần của Thái Bình Dương. Hai cái phần biển này thì cách nhau một cái đoạn rất ngắn, có những đoạn chỉ vài chục km như vậy. Thế nên người ta nói vui rằng buổi sáng ở phía Thái Bình Dương rồi sau vài tiếng đã sang phía Ấn Độ Dương, tắm ở trên hai biển một cách vô cùng thoải mái. Và điều thú vị chính vị trí này khiến miền Nam Thái Lan có giá trị rất lớn. Một dải đất hẹp nằm giữa hai vùng biển, ngay cạnh tuyến hàng hải nhộn nhịp bậc nhất thế giới là eo biển Malacca. Nên từ thời các thương nhân cổ đại cho đến các cường quốc hiện đại, họ đều đặc biệt quan tâm đến khu vực này. Về mặt hành chính thì miền Nam Thái Lan nếu tính theo phân vùng chính thức gồm có 14 tỉnh và tổng diện tích là 73.800 km vuông, tức là 14,4% diện tích của cả nước Thái Lan. Dân số khu vực này thì vì diện tích nhỏ nên dân số cũng không đông, dân số chỉ khoảng 9,5 triệu người, xấp xỉ 14 đến 15% dân số Thái Lan, tức là tỷ lệ cũng tương đương với diện tích. Dân cư tập trung đông hơn ở các tỉnh lớn như là Songkhla, Nakhon Si Thammasat hay là Surat Thani, còn những cái tỉnh như là Ranong hay là Phang Nga thưa dân. Riêng Phuket có dân số thực tế cao hơn nhiều dân số đăng ký vì lực lượng lao động nhập cư và khách du lịch rất lớn. Phuket có lẽ là một trong những nơi nổi tiếng nhất trong số những cái địa phương ở đây. Điều thú vị là 14 tỉnh này không chỉ khác phần còn lại của Thái Lan về hình dáng địa lý mà còn khác cả về khí hậu, cây trồng, kinh tế và văn hóa. Phía trên, phía cái đoạn phình to ở phía Bắc Thái Lan thì rất là Thái, nhưng càng đi xuống phía Nam thì ảnh hưởng của thế giới Mã Lai Hồi giáo càng đậm, khiến miền Nam giống như một vùng chuyển tiếp giữa Thái Lan lục địa và đất nước Malaysia ở bên kia biên giới. Nhìn vào sự khác biệt văn hóa này thì chúng ta biết rằng rõ ràng ban đầu nơi này chưa phải là lãnh thổ của Thái Lan. Vậy nơi này thuộc về Thái Lan từ khi nào? Đúng là miền Nam Thái Lan không phải từ đầu đã là một khối thống nhất của cả đất nước Thái Lan. Khu vực này trước kia thuộc về một vương quốc gọi là vương quốc Pattani, một vương quốc của người Mã Lai và họ theo đạo Hồi. Sau đó thì người Xiêm đã đánh bại Pattani vào khoảng năm 1786, nhưng lúc đó chưa quản lý chặt như một tỉnh hiện nay. Cột mốc 1786 rất quen thuộc và rất là dễ gần gũi liên tưởng với lịch sử Việt Nam, bởi vì chỉ trước đó đúng một năm 1785,
quân Xiêm đã đưa một lực lượng lớn sang Gia Định để giúp Nguyễn Ánh chống Tây Sơn, nhưng bị Nguyễn Huệ đánh tan trong trận Rạch Gầm Xoài Mút. Sau thất bại ấy thì người Xiêm vẫn tiếp tục mở rộng và củng cố ảnh hưởng ở bán đảo Mã Lai, và đúng một năm sau trận Rạch Gầm Xoài Mút thì họ đã đánh bại vương quốc Pattani của người Hồi giáo. Pattani sau này vẫn còn thủ lĩnh địa phương và vẫn có khá nhiều quyền tự quản. Phải đến khoảng đầu thế kỷ 20, chính quyền Thái Lan mới siết chặt quản lý, đưa khu vực này vào hệ thống hành chính của Xiêm một cách rõ ràng hơn. Sau đó đến năm 1909, Xiêm ký hiệp ước với Anh. Xiêm nhường một số vùng đất là Kedah, Perlis, Kelantan và Terengganu cho người Anh. Những vùng này sau này trở thành một phần của Malaysia. Còn những khu vực đó là Pattani, Yala, Narathiwat, Satun và phần miền Nam phía trên thì Xiêm giữ lại. Chính vì vậy mới có hình thành đường biên giới Thái Lan, Malaysia như ngày nay. Đó là đường biên giới được hình thành từ thời kỳ của các nhà nước phong kiến, từ thời kỳ của những vương quốc Hồi giáo Mã Lai cho đến thời kỳ hiện đại. Trên mạng xuất hiện một số thông tin là miền Nam Thái Lan muốn ly khai. Vậy thì vấn đề này có thật hay không? Thì có, nhưng mà chưa đúng và chưa đủ hoàn toàn. Nói cho dễ hiểu thì không phải cả miền Nam Thái Lan muốn ly khai. Vấn đề chủ yếu nằm ở 3 tỉnh cực Nam, đó là Pattani, Yala và Narathiwat. Đây là nơi có rất đông người Mã Lai theo Hồi giáo, khác khá rõ với phần lớn người Thái Lan, đó là những người theo Phật giáo. Trước đây, khu vực này từng thuộc vương quốc Pattani nên nhiều người vẫn có cảm giác họ có lịch sử, văn hóa và bản sắc riêng. Từ lâu đã có một số nhóm vũ trang muốn tách khu vực này khỏi Thái Lan, hoặc ít nhất muốn được tự quản nhiều hơn. Từ quãng năm 2004, xung đột bùng lên mạnh với các vụ đánh bom, phục kích và tấn công lực lượng an ninh. Chính quyền Thái Lan đã từng phải đưa quân đội và cảnh sát xuống kiểm soát. Hơn 20 năm qua, những cuộc xung đột đã làm hàng nghìn người thiệt mạng. Tuy nhiên không nên hiểu rằng người dân ở đây ai cũng muốn lập một nước riêng. Có người muốn độc lập, có người chỉ muốn Thái Lan cho họ nhiều quyền tự quản hơn, chẳng hạn như được dùng tiếng Mã Lai nhiều hơn trong trường học, giữ văn hóa Hồi giáo và có tiếng nói lớn hơn trong việc quản lý địa phương. Nói đơn giản, nhiều người không nhất thiết muốn thoát ra khỏi đất nước Thái Lan mà muốn được sống theo bản sắc của mình nhiều hơn. Chính phủ Thái Lan vì thế nên vừa dùng biện pháp an ninh, vừa đàm phán với các nhóm nổi dậy. Malaysia cũng tham gia làm trung gian vì ngay bên kia biên giới chính là các bang của Malaysia có văn hóa rất gần với miền Nam Thái Lan. Đến nay vấn đề vẫn chưa được giải quyết xong. Nguyên nhân sâu xa rất dễ hiểu. Biên giới có thể vẽ bằng một nét bút nhưng văn hóa thì không thay đổi nhanh đến như vậy. Những khu vực đã thuộc về Thái Lan hơn một thế kỷ nhưng người dân ở đó vẫn giữ tiếng nói, tôn giáo và ký ức lịch sử của thế giới Mã Lai. Chính sự khác biệt ấy khiến cực Nam Thái Lan đến nay vẫn là một khu vực rất nhạy cảm của đất nước. Và khu vực này thì có ý tưởng về kênh đảo Kra. Vấn đề xung đột ở miền Nam Thái Lan từng được xem là một trong những yếu tố khiến ý tưởng kênh đảo Kra gặp nhiều trở ngại. Kênh đảo Kra là ý tưởng như thế nào thì có lẽ là đã làm rất nhiều câu chuyện rồi. Kênh đảo Kra nếu được xây dựng sẽ cắt ngang phần hẹp nhất của bán đảo Mã Lai và nối biển Andaman với vịnh Thái Lan, giúp tàu thuyền không phải vòng qua eo biển Malacca. Nhưng tuyến kênh dự kiến đi qua hoặc rất gần khu vực phía Nam, nơi có lịch sử phức tạp về sắc tộc, tôn giáo và an ninh. Vấn đề đầu tiên là vấn đề an ninh, bởi vì là cái xung đột xảy ra trong nhiều năm giữa chính quyền Thái Lan và các nhóm nổi dậy. Bây giờ mà một công trình khổng lồ như kênh đào Kra hình thành sẽ cần hàng chục năm xây dựng, hàng tỷ đô la Mỹ đầu tư và phải bảo vệ một tuyến giao thông chiến lược. Thì Thái Lan cũng lo ngại nếu khu vực này chưa ổn định, một công trình quan trọng như thế có thể trở thành mục tiêu bị tấn công hoặc bị lợi dụng trong các cuộc đấu tranh chính trị. Nỗi lo kế tiếp đó là nỗi lo về việc chia cắt đất nước, vì họ sợ rằng một cái con kênh đào xuyên qua bán đảo có thể tạo ra một cái phần chia ranh giới đất nước rõ ràng hơn, khiến một số người lo rằng miền Nam Thái Lan sẽ ngày càng trở nên tách biệt với phần còn lại của đất nước. Đặc biệt trong bối cảnh khu vực miền Nam của Thái Lan, chúng ta đã nói nhiều đến cái sự khác biệt về văn hóa, về tôn giáo. Tuy nhiên cần phải nhấn mạnh rằng những cái vấn đề về an ninh như vậy chỉ là một phần của câu chuyện, đến lúc này kênh đào Kra chưa được làm. Lý do lớn hơn khiến kênh đào Kra chưa thành hiện thực còn nằm ở vấn đề là chi phí thì rất là lớn, tác động lên môi trường rất là lớn, khả năng cạnh tranh với eo biển Malacca còn đang bỏ ngỏ và những lo ngại khác. Một con kênh dài như vậy đào xuyên qua bán đảo có thể tốn hàng chục tỷ đô, mất nhiều năm xây dựng và chưa biết tương lai như thế nào. Vì vậy, cái đuôi phía nam của Thái Lan, hay nói theo cách của người Thái là cái vòi voi của họ, vừa là lợi thế địa lý khổng lồ của Thái Lan, vừa là một bài toán khó. Nó nằm đúng nơi giao nhau giữa hai đại dương, giữa Thái Lan và Malaysia, giữa thế giới Phật giáo và thế giới Hồi giáo. Chính vị trí đặc biệt ấy khiến miền Nam Thái Lan vừa có giá trị chiến lược, vừa chứa đựng những vấn đề lịch sử mà Thái Lan phải cân nhắc rất kỹ trước khi đưa ra những quyết định lớn.
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký để ủng hộ ekip sản xuất. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.